Red An Svanakov seas run dry till then I worship you. Very good cook. Will be Red An. He also a cook. Grilled Schwein, grilled pork, easy to say. Sao khi mà này nó khởi đấy sao? Thế tao tu sắm. Sao kia đó đi tao lẹ, tao khởi tao bị chụp đó. Khởi được đó, khởi tao bị chụp. Ja, hier spricht Deutsch, kann auch ein paar Worte. Was machst du hier? Sag mal ein paar Worte, was machst du hier? It's Svanakov. Yeah, so lekker. Lekker. Yeah. Peter and Good. Good. Pickle. Santol. Star gooseberry. Sừng bò. Cô dây pha với tha cô chết đau. Nâng đau không tông. À thế ôn hay nhăn bây giờ chân đó. Nhăn bây giờ cô chưa sao đâu. Mình run xem thì để hay là không để tiết à? Để tiết mà cái cũng là con mùi, mà cái cũng là con mùi đại nhiều. Còn làm muốn miền nào thì cũng đang đi con nào đó. Vâng chùm. Nó bò bằng cồi nhược như thế này. Nâng nào ấy. Cho bên đây thành nhau. Hãy subscribe